ghê ạ. Tưởng nó hụt rồi chứ. Hay về thải kéo vô cái nó lại nó tách nữa. Nuốt vô trong luôn rồi vậy ta? Nuốt luôn á. Nuốt trong luôn. Nuốt rồi. Nuốt. Nuốt rồi. Quay vô đi, quay vô đi. Ôi ôi. Nhẹ bớt đi nhẹ. Nuốt vô trong rồi nó sợ nó cắt dây. Chắc 3-4 kg, 4 kg luôn. Chụp em tấm hình. Quay qua đây. Được cái. Cúi, đưa một xíu, sáng mặt xíu. Vậy là còn con bự đây nữa. Yeah. Giờ rút cái nghẹ móc 2 lưỡi luôn. Chắc với lại một phần bữa chơi nó ngán quá, dây dèo á, nó quạt ra. Mua cái đầu khóa cho của anh. Chắc mốt anh cũng phải mua chứ. Xài đá luôn còn. Dạ. Tuốt trong sao gỡ ta. Cái kèm cho mỗi kèm Ông ra ngoài đó. Dây ra. Nè cái này không. Dính cái hàng trong
Nuốt vô tới trong luôn. Chúng mày con quỷ. Rồi giờ nó hết sợ chạy luôn, nó xảy mình nó giật luôn.